Một khu rừng ở Bỉ cứ đến hẹn hàng năm lại biến thành khu rừng tím, khoác lên mình một tấm áo choàng màu tím bao phủ cả không gian, trông như một tấm thảm nhung tím mượt mà khổng lồ. Hàng triệu bông hoa chuông nở rộ vào giữa tháng tư mỗi năm, thu hút hàng nghìn du khách từ các nơi đổ về để được đến gần và chiêm ngưỡng cảnh đẹp thiên nhiên hữu tình. Rừng hoa chuông vào mùa nở rộ chẳng khác gì một khung cảnh thần tiên trong chuyện cổ tích. Cả thảm thực vật phủ một màu tím biếc, đầy những hoa chuông, giữa tiếng chim hót vang vọng từ mọi ngóc ngách. Cảnh tượng này sẽ kéo dài cho đến khi những cây sồi xung quanh mọc lá và che khuất ánh sáng mặt trời. Khu rừng thiên nhiên này thuộc thành phố Halle cách Brussels khoảng 20 phút về phía nam. Du khách tới Bỉ vào tháng 4 chẳng mấy ai muốn bỏ lỡ cơ hội được đắm chìm trong cánh rừng tím hoa chuông tuyệt sắc độc đáo này.